Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh Mai Chi nhé. Thì cũng rất là lâu rồi mình không có quay video clip để chia sẻ cho anh em ở trên mạng xã hội. Thế thì cũng có do là cũng nhiều công việc quá thì mình cũng không có thời gian quay video clip, cũng như là gặp những cái ban bệnh cũ thì mình cũng không quay. Hơn nữa là từ năm ngoái năm nay thì mình cũng đã làm một cái công việc khác, cho nên là cũng không có nhiều thời gian để dành làm cho điện lạnh. Thế thì hôm nay mình có gặp một cái em máy giặt Panasonic ở trên. Nó gặp một cái vấn đề mà mình thấy là cũng có rất nhiều anh em cũng đang còn là băn khoăn nhức nhối. Thì tình trạng của cái máy này thì mình đang đi sửa điều hòa cho khách, thì khách có nhờ vệ sinh bảo dưỡng cái máy giặt này, thì mình nhân cơ hội này thì mình cũng xin khách mang về để lấy máy quay video clip. Lâu rồi cũng không gặp con Panasonic nào nó cứng như này, thì mình mang về để quay video clip chia sẻ cho anh em, thì cho những anh em nào mà chúng ta còn đang cảm thấy là băn khoăn cũng như là khó khăn trong cái việc tháo cái máy Panasonic ở trên này, thì anh em tham khảo thêm. Còn những anh em nào mà chúng ta đã làm tốt rồi hoặc là làm rành rồi thì chúng ta vui lòng bỏ qua. Còn mình thì cũng không có ý gọi là hơn thua gì ở trên mạng xã hội cả, cho nên anh em nào mà chúng ta biết những cái cách phương pháp hay hơn thì chúng ta chia sẻ lại cho những anh em chúng ta còn chưa làm tốt, chúng ta tham khảo để cùng nhau làm tốt hơn. Rồi thì tình trạng thì cái máy giặt Panasonic này thì nó gặp cái tình trạng là thứ nhất là cái con ốc hãm cái mâm giặt này thì nó rất là chặt, rất là khó tháo, và cũng có rất nhiều anh em hỏi mình, thì việc nhắn tin trả lời nó rất là khó, đôi lúc cũng không có thời gian để trả lời được. Thì hôm nay nhân tiện thì mình sẽ chia sẻ cho anh em đầy đủ luôn những cái vấn đề mà khúc mắc ở cái máy giặt này, là con ốc này vì sao nó lại bị xảy ra cái tình trạng là có con bị con không, nó chặt như vậy. Thứ hai là mình tháo lên bằng phương pháp nào, thì mình chia sẻ cách làm cá nhân của mình thôi. Anh em nào thấy hay thì chúng ta tham khảo, anh em nào mà chúng ta thấy nó không hữu ích thì chúng ta vui lòng bỏ qua nhé. Còn anh em nào mà có phương pháp hay hơn thì chia sẻ lại cho anh em, góp ý cho anh em, chúng ta cùng nhau làm cho nó tốt hơn. Rồi cái thứ hai là hôm trước thì mình cũng đợt trước mình có chia sẻ một cái video để giúp chúng ta là dùng cái khoan bê tông và cái mũi khoan 6 để chúng ta giúp chúng ta nhấc cái mâm này lên. Tuy nhiên con này thì nó khá là cứng, việc dùng khoan bê tông là mình thấy là mũi 6 là không khả thi, thì mình sẽ chia sẻ anh em một cái phương án thứ hai để giúp chúng ta có thể tháo cái mâm này lên mà cũng không làm ảnh hưởng gì đến máy cả. Rất nhiều anh em lo sợ là khi sử dụng khoan bê tông thì chúng ta sẽ làm ảnh hưởng đến cái hộp số. Tuy nhiên thì mình cũng chia sẻ và giải thích cho anh em là chúng ta khi mà bắn khoan bê tông chúng ta chịu khó xách cái mâm lên thì nó sẽ không ảnh hưởng gì cả, và mình cũng làm nhiều rồi cũng không có sao đâu. Đó, chú cơ bản là anh em không nắm được thôi. Còn nếu chúng ta cứ để nguyên này chúng ta bắn thì tất nhiên bắn nhiều sẽ ảnh hưởng. Còn chúng ta chịu khó nhấc, buộc cái dây thép vào đây, chúng ta nhấc lên, chịu khó trong lúc bắn khoan chúng ta kéo cái dây lên thì nó không ảnh hưởng gì cả nhé. Rồi thì sau đây thì mình sẽ chia sẻ cho anh em đi vào vấn đề luôn. Là thứ nhất là gặp con ốc này, vì sao chúng ta lại khi gặp con ốc này chúng ta tháo ra nó lại rất là chặt như vậy và rất là nặng và rất là khó tháo. Thì đây thì cái con ốc này lúc nãy ở nhà khách ấy, thì mình đã tháo lên mất rồi, thì mình quên mất, mình không nhớ ra là có nhiều anh em hỏi đến cái vấn đề con ốc này, thì mình đã tháo ra mất rồi, cho nên là mình không có cơ hội để quay lại nữa. Thì mình sẽ chia sẻ cho anh em là lý do vì sao nó bị chặt như vậy mà chúng ta không tháo ra được. Thì đây thì mình tháo ở nhà khách nó rơi vào mất khoảng tầm 6 phút. Loay hoay bấm giờ thì mình tính bấm đồng hồ thì mình thấy là mất khoảng tầm 5-6 phút thôi là tháo ra được. Thì như các bạn đã biết ấy, thì bình thường là cái cốt mâm của chúng ta nó gắn vào cái đầu cái hộp số như này. Đấy, thì các bạn để ý là đối với tất cả các hãng khác ấy thì cái lỗ ở trên cái đầu của cái cốt này nó to, đúng không ạ? Chúng ta thả cái con ốc hãm này vào là các bạn thấy là nó thả vào chui tọt như này, đúng không ạ? Riêng cái Panasonic thì các bạn thấy là cái lỗ đây, mình quay gần cho các bạn xem. Các bạn thấy cái lỗ trên cốt mâm nó vừa đúng zin với cái gen của cái con ốc hãm mâm này, đúng không ạ? Nó vừa đúng cái gen như ở cái đầu hộp số này luôn. Đấy, chính vì cái lỗ nó vừa đúng gen như vậy, và khi chúng ta vặn nó lên đấy thì nó sẽ có hai cái lý do làm cho nó nặng. Là thứ nhất là cái ron cao su đây nhé, mình khi mà chúng ta vặn lên đấy thì thứ nhất là cái ron cao su này nó nằm ở trong cái lỗ nhựa ấy, thì ban thường dùng để chặn nước, để chống cái nước nó xuống làm oxy hóa cái chân gen, thì người ta đã sử dụng cái ron cao su này. Thì chết là cái ron cao su này đang bị khô, thì chúng ta vặn khô lên thì nó cao su nó rất là xít. Cái thứ hai, cái điểm chính nhất của cái việc mà chúng ta vặn nặng lên đó chính là khi bình thường con ốc nó bắt mâm tụt xuống như này, các bạn để ý này, thì khi chúng ta vặn quay ra mở con ốc này ra thì ngay cái bước gen đầu tiên này đấy, nó bị ngay bước gen đầu tiên này thì nó bị ghì vào cái mép của
cái mép của cái cốt mâm này. Bởi vì bản chất của cái cốt mâm của Panasonic ấy, thì nó lại cái lỗ này nó vừa bằng đúng cái lỗ chân gen đấy, chứ nó không có rộng như những cái con khác. Cho nên những con khác là rộng thì chúng ta vặn cái là lên ngay. Thế thì các con Panasonic ấy, thì cái lỗ này nó rất là nhỏ. Thì khi mà chúng ta vặn lên thì ngay cái bước gen đầu tiên, cái bước gen đầu tiên này này, thì nó bị cà vào cái đó và nó tạo cái gen với cái sắt. Bởi vì cái cốt đấy nó lại không phải bằng hợp kim mà nó lại bằng gì, bằng thép các bạn nhé. Thì nó cà vào thì nó tạo một cái gen, thì nó làm cho chúng ta là sẽ làm gì, tạo ra một cái độ nặng, giúp chúng làm cho cái gen này nó sẽ bị, khi chúng ta vặn lên là nó sẽ bị cháy gen. Nó không phải cháy hết nhưng nó sẽ bị cháy một phần. Chính vì đó là cái lý do mà sẽ làm cho nó rất là nặng khi chúng ta vặn lên. Thì phương pháp để tháo ra như sau. Thì đây là cách làm của mình. Thì đầu tiên thì các bạn có thể sử dụng RB7 chúng ta xịt vào để làm cho cái ron cao su này khi gặp RB7 nó trơn, và cái gen này của chúng ta nó bị ướt bước gen thì chúng ta vặn nó sẽ trơn hơn là chúng ta vặn khô. Hai là cái phương pháp dễ nhất đó là mình nếu mà chúng ta không có RB7 thì chúng ta sẽ đổ nước. Đây các bạn nhé, nó đang vặn như này. Thì các bạn sẽ đổ nước cho mình, ngập cái con ốc này luôn. Các bạn đổ ngập ốc ấy, thì khi các bạn vặn ra thì cái ron cao su này nó sẽ bị ngấm cái nước và nó sẽ trơn. Đồng thời là khi chúng ta càng vặn ra thì cái nước chúng ta nó sẽ chui xuống, nó sẽ làm ướt cái bước gen này. Thì chúng ta cứ vặn cho mình là các bạn sẽ vặn cho mình là tôi viết đâu rồi đây. Thì khi tháo ra, khi các bạn đổ nước ngập rồi thì các bạn sẽ tháo ra cho mình như sau này. Các bạn cứ xoay ra khoảng tầm 1-2 cái thì các bạn lại xoay vào. Đấy, chúng ta xoay ra mà bây giờ chúng ta thấy nó nặng tay. Các bạn cứ xoay ra. Cái xoay ra thì chúng ta thấy nó nặng tay đúng không ạ? Thì chúng ta lại xoay vào. Xoay vào để mục đích để làm gì? Để chúng ta làm ướt cái vị trí nó đang bị cà gen. Đấy, rồi chúng ta lại xoay ra. Bây giờ chúng ta cảm thấy nó nặng tay thì chúng ta lại xoay vào. Sau ta lại xoay ra, chúng ta cảm thấy nặng tay thì chúng ta vặn thêm cho nó nặng thêm một chút. Tức là mỗi lần chúng ta sẽ ních ra một ít rồi chúng ta lại vặn vào. Để cứ thế, cứ vậy thôi, cũng chả cần có phương pháp gì nữa cả các bạn ạ. Thì mình cứ đổ nước ngập, xong các bạn cứ vặn như vậy, cứ ra 2 cái thì lại vào 1 cái, thì nó sẽ mất khoảng tầm, như mình làm thì thông thường nó khoảng tầm 5-6 phút để nó ra thôi. Đấy, thì đấy là thứ nhất là về con ốc, là cái cản trở thứ nhất là về con ốc. Thì các bạn sẽ, nếu các bạn thấy hay, các bạn làm theo cái phương pháp của mình. Thì mình tháo ra thì sau khi tháo ra thì các bạn quan sát cái bước gen ấy, thì cái phần đầu các bạn thấy là nó bị gì, cái phần đầu bước gen là nó hơi cháy so với phần cuối đúng không ạ. Đấy là cái lý do là theo mình tìm hiểu là như vậy, nhưng không biết là nó có chính xác không. Thì theo mình tìm hiểu là nó bị ở cái vị trí đó, chứ không phải tại cái gen ở trong cái lỗ các bạn nhé. Không phải là tại cái gen trong ở trong cái đầu hộp số nó bị đâu. Đấy, mà tại là ở cái vị trí mà mình tìm hiểu thì nó ở tại cái vị trí của cái cốt này với cái gen này, ngay cái mép này luôn. Đấy, tại vì là cái lỗ của cái cốt của mâm Pana thì nó vừa đúng bằng cái gen, còn cái lỗ của các hãng khác thì nó to như này thì nó sẽ không ảnh hưởng. Đấy là cái vấn đề thứ nhất. Để chúng ta tháo được con ốc ra rồi. Tháo con ốc ra rồi thì chúng ta gặp trở ngại là ta không nhấc được cái mâm lên đúng không ạ. Tiếp theo mình sẽ chia sẻ việc chúng ta sẽ thao tác tháo cái mâm này lên. Rồi thì bây giờ đến cái vấn đề là chúng ta sẽ nhấc cái mâm lên đúng không ạ. Thì hôm trước mình đã chia sẻ cho các bạn rồi, thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là chúng ta sẽ bắt một cái dây thép ở đây để chúng ta nhấc cái mâm này lên. Trong quá trình chúng ta bắn khoan bê tông thì chúng ta sẽ sử dụng cái mũi khoan 6. Thì mũi khoan 6 này thì chúng ta, một là chúng ta sẽ mài cái mai của nó đi, cái mai ở đầu này của nó đi. Hai là chúng ta sẽ cắt một nửa đi. Các bạn sẽ cắt tầm này là chúng ta sẽ thừa sức để bắn rồi. Thì đối với cái việc mà sử dụng mũi khoan 6 bắn này thì các bạn lưu ý là chúng ta phải bắn phải thẳng tâm. Thì cái này nó bằng thép đã được tôi thì nó rất là cứng. Tuy nhiên là nếu chúng ta bắn trong cái trạng thái bị nghiêng thì rất dễ bị gãy ngậm, sẽ làm khó khăn cho việc chúng ta tháo cái mâm lên. Thì trong cái trường hợp là cái mâm nào nó kẹt nhẹ thì chúng ta bắn như vậy là nó lên. Thì đối với những cái mâm mà nó bị kẹt nặng là chúng ta bắn nó cũng không lên được. Đó. Thế thì một số anh em sẽ có rất nhiều phương pháp. Anh em có thể dùng cái cảo. Đây, cái cảo như này. Rồi thì một số anh em sẽ dùng cái cảo như thế này. Chúng ta sẽ bắt rất là nhiều con vít to vào đây đúng không ạ, để chúng ta tháo lên. Thì theo mình là cũng không ra được đâu, rất là khó. Và đồng thời làm như vậy thì các bạn sẽ bắn quá nhiều vít to vào đây, làm hỏng hết cái mâm giật của khách hàng. Kể cả cái mâm có inox hay không có inox các bạn nhé, inox chẳng qua nó chỉ là một cái lớp bọc ở trên thôi, ở dưới nó vẫn là nhựa, nó không khác gì cả. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ anh em là dùng cái phương pháp này, có lẽ là nếu anh em thấy hay thì ta dùng thấy hay hơn. Thì trước khi bắn thì các bạn cứ đổ nước ngập. Đây, mình sẽ đổ nước ngập luôn nhé. Thì các bạn mình nói xong đã, mình chia sẻ cho anh em hiểu đã cái vấn đề rồi sau đó mình sẽ đổ nước. Thì lúc nãy các bạn tháo gốc lên thì các bạn đã đổ nước rồi đúng không ạ? Đổ nước ngập mâm đúng không ạ? Thì chúng ta có thể dùng phương pháp thứ nhất là chúng ta cứ dùng cái mũi khoan 6, ta cắt một nửa như này đi, chúng ta bắn thử. Nếu mà nó cứng quá không lên được thì chúng ta chuyển qua phương pháp thứ hai. Thì cái phương pháp này hôm trước mình đã chia sẻ quay video rồi, thì mình không tiện chia sẻ nữa. Thì anh em chúng ta cứ nhấc lên, chúng ta bắn bằng chức năng bê tông. Nếu mà nó lên được thì là lên luôn, mà không lên được thì chúng ta phải dùng phương pháp khác.
Rồi, sau khi chúng ta đã áp dụng cái phương pháp thứ nhất, đó là sử dụng cái mũi khoan 6 và cái khoan bê tông để chúng ta bắn, để chúng ta bắn có chức năng bê tông, chúng ta nhấc cái mâm này lên mà nó không lên được, thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái phương pháp thứ hai để chúng ta tháo cái mâm này lên, cũng vẫn bằng phương pháp sử dụng khoan bê tông. Thì các bạn sẽ đổi cho mình là từ cái mũi khoan 6 sang cái mũi khoan 8, và đồng thời thì các bạn sẽ kiếm cho mình một cái con EQ 6 các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ đặt lên chốc ở cái đầu của cái cốt như này, đúng không ạ? Đây, các bạn chờ chút thì mình sẽ đặt cái này xuống. Đây thì các bạn sẽ đổi cho mình là cái mũi khoan 6 này sang sử dụng cái mũi khoan 8, và các bạn sẽ kiếm cho mình một con EQ 6. Chúng ta sẽ đặt lên chốc cái đầu cốt như này, và chúng ta sẽ bắn cái mũi khoan bê tông lên như thế này, thì chúng ta sẽ tháo cái mâm lên và chúng ta để cái cốt ở lại. Thế thì theo mình thì các bạn kiếm con EQ 6 cũng được, hoặc không các bạn tốt nhất là các bạn kiếm được cái con EQ mà dùng để hãm cái cánh quạt dàn nóng ấy. Thì bản chất cái con ốc này thì các bạn thấy nó có cái vành giống như cái lông đen, đúng không ạ? Thì chúng ta đặt lên đây thì nó rất là vừa zin cái lỗ, đồng thời là nó sẽ có một cái lực tác động lớn hơn lên cái cốt này. Thì khi chúng ta bắn khoan bê tông lên cái con EQ đó thì nó sẽ không bị, cái mũi khoan nó sẽ không bị xuyên thủng qua cái lỗ của cái cốt mâm cây kẹt. Nếu các bạn dùng mũi 6 ấy, thì khi chúng ta bắn ấy, có thể nó sẽ bị vỡ cái mai, thì nó sẽ xuyên tọt vào trong cái lỗ gen này, rất là dễ bị gãy mũi khoan. Đó, các bạn sẽ sử dụng cho mình là mũi khoan 8 thì chúng ta bắn thì là ok nhất. Các bạn dùng con EQ 6 thông thường như này, hoặc là các bạn kiếm cái con ở cái bạn hãm cái cánh quạt dàn nóng ấy, thì chúng ta bắn thì tốt hơn, vì nó có cái vành giống như cái lông đen đấy. Rồi, thế thì một số bạn thì cũng cho rằng là nếu chúng ta dùng phương pháp này thì chúng ta chỉ lên được cái mâm mà cái cốt để ở lại thì cũng chả giải quyết vấn đề gì. Thì tuy nhiên là các bạn đấy cũng chưa từng làm thử, hoặc là cũng chưa từng nghiên cứu, thì các bạn thấy là khó khăn. Chứ với mình thì khi lên cái mâm rồi còn cái cốt ở lại chỉ là chuyện quá nhỏ. Đây các bạn để ý này, chúng ta thả cái con EQ 6 thông thường đây các bạn nhé. Thì cái video này thì mình sẽ chia sẻ cho anh em khá là chi tiết, thì nó hơi dài, anh em cố gắng ta theo dõi để chúng ta có thể hiểu rõ hơn. Thực ra nó rất là dễ thôi, nói thì nó nhiều chứ thực ra thì chúng ta làm thì nó nhanh thôi. Các bạn thả con EQ 6 thông thường thì các bạn thấy là nó cũng lọt ok, đúng không ạ? Đây, các bạn chờ chút nhé, mình sẽ thả vào. Đấy, thì các bạn sẽ thấy là khi mình thả con EQ 6 thông thường thì nó vẫn còn lỏng, đúng không ạ? Thì nó không chặt bằng cái con mà nó có cái vành này. Đây, các bạn thả cái con mà nó có cái vành này thì chúng ta thả vào thì nó sẽ vừa zin luôn. Các bạn thấy chưa ạ? Chúng ta thả là nó vừa zin cái lỗ ở đầu của cái cốt. Đây các bạn nhé, mình nhắc lên các bạn xem này. Đấy, chúng ta thả vừa zin cái đầu cốt thép đó luôn, làm không ảnh hưởng gì đến mâm. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng khoan bê tông, chúng ta bắn cái mũi 8 vào cái đầu con ốc đó, ta xách mâm lên. Rồi thì sau đây mình sẽ thực hiện cho các bạn xem. Do là không có người quay thì mình không quay trực tiếp được, thì mình vẫn dùng phương pháp là bắn khoan bê tông, vừa xách vừa bắn các bạn nhé. Đây rồi các bạn nhé. Thì sau khi mình xách lên, mình xách cái mâm này lên và mình bắn vài cái thì các bạn thấy là cái mâm nó đã có dấu hiệu ra, đúng không ạ? Thì khi mà làm cái này thì các bạn phải vừa bắn vừa ta thử xem là nó có dấu hiệu ra không. Thì các bạn thấy là khi mình bắn ấy thì cái lỗ này nó đã tụt rồi, đúng không ạ? Tụt sâu xuống rồi. Và cái mâm này nó đã cao lên hơn so với cái này, tức là nó đã ra rồi. So với cái mép này thì nó đã ra rồi. Đây, do là không có người quay video cho nên mình vừa quay vừa bắn thì không thể cho các bạn xem được. Đấy, các bạn thấy con ốc nó tụt sâu xuống dưới rồi, đúng không ạ? Và khi nó có dấu hiệu cựa ra như vậy rồi thì chúng ta sẽ bắn thêm 1-2 cái là nó ra thôi. Thì tiếp tục mình sẽ bắn ra. Đây rồi các bạn nhá, mình đã bắn ra đây rồi. Đó. Đấy, anh em thấy là nó lên cái cốt mâm một cách dị giáo hoành, đúng không ạ? Thì xong khi tí chúng ta tháo cái cốt ra, chúng ta sẽ lắp lại, nó rất là đơn giản thôi. Thấy mâm, các bạn thấy là cái mâm rất là đẹp, đúng không ạ? Không ảnh hưởng gì, có mỗi 2 con vít bắt vào. Đó, phương pháp này thì mình thấy là cái mâm nó vẫn còn đẹp nguyên, không ảnh hưởng gì. Và các bạn để ý là cái cốt ở lại thì nó cũng vẫn là lành nguyên, không vấn đề gì, đúng không ạ? Đây các bạn nhá, đây. Hoàn đây. Và các bạn thấy là mình bắn đấy thì cái con EQ này nó dính luôn vào cái đầu mũi khoan này. Bây giờ mình phải lấy cái búa người ta gõ nó mới ra được nhá. Đấy, nếu không có con EQ này thì chúng ta bắn, các bạn để ý đây. Đấy, nếu không có con EQ này thì chúng ta bắn ấy,
cái mũi khoan nó sẽ làm hỏng cái đầu này, đồng thời nó chui tọt luôn vào cái lỗ này là rất là nguy hiểm. Việc ta xử lý cái khó khăn sau đó rất là phức tạp, cho nên bắt buộc chúng ta phải dùng con ECU ta lót vào đầu con mũi khoan như này. Nếu trường hợp các bạn thấy con ECU quá trình bắn mà nó bị biến dạng mà nó hư hỏng thì các bạn vứt đi, ta thay con khác. Ta thay con khác, đúng không ạ? Ok. Sau khi lên được cái mâm như này rồi thì rất nhiều bạn cho rằng là lên được cái mâm mà cái cốt này không lên được thì cũng chả giải quyết gì. Thì các bạn là chúng ta đừng vội kết luận như vậy. Khi lên được cái mâm rồi, cái cốt này là quá đơn giản. Thì để tháo được cái cốt này thì chúng ta có hai phương pháp. Phương pháp thứ nhất thì mình sẽ giải thích cho các bạn rất là cặn kẽ. Đây. Đây các bạn nhé. Đây là một cái hộp số pana. Thì khi mà cái cốt nó dính như này thì các bạn thấy là cái khe giữa cái phần đầu hộp số với cái cốt này nó rất là bé. Nên để tháo được cái cốt này lên thì chúng ta không thể dùng cái vam 3 chấu được, vì vam 3 chấu không có chỗ để chúng ta móc cái chấu vào để chúng ta kéo lên. Thì các bạn là có hai phương pháp tháo được cái cốt này. Một là chúng ta sẽ phải sử dụng cái loại là vam chế từ cái ống sắt tròn. Thì ống sắt tròn ấy thì chúng ta sẽ một đầu chúng ta sẽ hàn một cái ti để chúng ta vặn, đúng không ạ? Một cái đầu chúng ta sẽ hàn bịt kín lại. Sau đó chúng ta sẽ cắt xẻ một cái rãnh vừa bằng cái trục để khi chúng ta đưa vào thì khi chúng ta đưa vào như này thì nó luồn vào để chúng ta dùng cái vam ta vặn kéo lên. Tuy nhiên là mình thấy là cái vam này nhiều khi vặn cũng là cong cả cái ti mà nó cũng không lên được vì nó rỉ rất là nặng luôn. Thì mình sẽ chia sẻ cho anh em một phương pháp nó đơn giản mà anh em nào cũng có thể làm được, không cần mất tiền chế đồ, mất công làm gì hết. Mình sẽ chia sẻ cho anh em một cái phương pháp khác, ta sẽ dùng đơn giản hơn. Đầu tiên là các bạn sẽ đổ nước cho mình. Đây các bạn nhé. Thì các bạn sẽ đổ nước cho mình sao cho nó chạm cái cốt này, nước phải chạm đến cái cốt này các bạn nhé, chạm chân cốt này. Tại sao phải đổ nước chạm chân cốt ạ? Thì như các bạn đã biết rồi. Thì ở ngay cái đầu hộp số này chúng ta sẽ có một cái phớt bằng cao su để chặn nước ở đây. Thì nếu chúng ta mà không đổ nước ngập thì chúng ta dùng đèn khò, chúng ta khò nóng ở đây sẽ làm ảnh hưởng hư hỏng cái phớt này. Thì các bạn đầu tiên là các bạn đổ nước. Các bạn đổ nước ngập cho nó ngập qua cái phớt này, tức là chạm tới cái chân cốt này. Sau đó chúng ta sẽ dùng cái đèn khò thần công của anh em thợ điện lạnh. Thì mình nghĩ là ai cũng có, chúng ta sẽ dùng cái đèn khò, chúng ta sẽ khò nóng lên. Khi chúng ta khò nóng này lên thì nó có những cái tác dụng, đó là thứ nhất là cái cốt này nó sẽ giãn nở ra, đồng thời là nó sẽ làm cho những cái cặn bẩn, những cái rỉ sét ở bên trong cái rãnh răng này nó bị đốt cháy, khô vụn lên. Rồi sau đó chúng ta sẽ lấy cái búa chúng ta gõ hoặc cái vật gì chúng ta gõ nhẹ là nó long ra thôi, rất là đơn giản. Đây thì hiện tại cốt các bạn là mình quay trực tiếp cái cốt cho các bạn xem là cốt bằng thép rất là rỉ chắc. Thì sau đây mình sẽ đổ nước ngập lên và mình sẽ dùng đèn khò. Chúng ta sẽ dùng cái đèn khò này để chúng ta khò nóng các bạn nhé. Đây rồi các bạn nhé. Thì sau khi mình đã đổ ngập nước đây rồi thì anh em có thể đổ ngập và lên hẳn một phần của cái cốt. Đây các bạn nhá. Chúng ta đổ nước ngập hẳn lên một phần cái cốt càng tốt cũng không sao các bạn nhé. Không cần phải đổ sát mép, chúng ta cứ đổ nó lên một phần của cái cốt cũng được, càng an toàn cho cái phớt. Thì chúng ta sẽ dùng cái đèn khò, chúng ta khò thôi. Các bạn khò vào nước thì nó không ảnh hưởng gì đâu nhé. Các bạn cứ khò đều vòng quanh. Do là cốt bằng thép cho nên các bạn cứ khò thoải mái nhé. Chúng ta khò cảm thấy cái cốt nó khô, ta khò đều vòng quanh.
Đây, sau khi khò xong thì các bạn này các bạn nhá, khò xong thì chúng ta đặt cái mũi khoan của máy lại các bạn. Đó, các bạn bắn vào cái thì các bạn thấy là cái dỉ đục nó ra nước chưa? Đấy, các bạn chỉ bắn 1-2 cái thôi, các bạn bắn vào các bạn thấy là cái nước dỉ nó đục nó ra nước ghê không? Xong các bạn dùng cái kìm này, các bạn đưa vào cái khe, các bạn đưa vào khe chúng ta đậy. Ồ, vừa làm với khó quá nha. Đấy, bạn thấy nó lên chưa? Chúng ta dùng cái kìm mà cắt chúng ta nạy thì các bạn thấy là nó lên chưa? Ý. Rồi, rất là đơn giản đúng không ạ? Các bạn lưu ý là nước chúng ta phải đổ ngập phớt nhá, tránh hỏng phớt. Rồi, sau khi nó ra rồi thì anh em ta cứ thế chúng ta tiến hành các bước còn lại thôi. Đó, các bạn thấy là chúng ta đổ nước ngập phớt thì chúng ta có nung bỏng bằng mấy thì cái chỗ này nó không bị hỏng các bạn nhé. Đó, ra được rồi thì lại quá dễ đúng không ạ? Chúng ta đưa ra đưa vào và các bạn thấy là cái nước bẩn nó ra này. Rồi, ok. Wow. Rồi, bây giờ thì cái cốt này thì chúng ta sẽ đóng giả vào cái mâm này thôi là xong thôi. Rồi, như vậy là vừa rồi thì mình cũng đã thực hiện toàn bộ một cái quá trình tháo một cái mâm của máy giặt Panasonic, một cái trường hợp mà khá là chặt từ con ốc cho đến chặt đến cái cốt. Thì mình chia sẻ cho anh em những cái phương pháp và cách làm của mình. Thì anh em nào thấy hay thì nhớ xem video, nhớ like ủng hộ để động viên người làm video. Thực ra cũng chả làm gì đâu, nhưng mà kích like để động viên cho mình xíu thôi. Thì mình cũng đã quay video khá là chi tiết thì nó hơi là dài rồi. Thì mình xin chúc tất cả các anh em chúng ta sẽ xử lý và làm thành công, tháo mở thành công con Panasonic giống như con máy mình đang làm cho khách hàng ở đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin hẹn gặp lại các bạn trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Chào các bạn.